Hi, Sahi Khoa xin chào tất cả mọi người đã đến với series đồng hành cùng Chuyện Thập Cẩm trên kênh KCTV. Chuyện Thập Cẩm xoay quanh những chủ đề với những câu chuyện hài hước và vui nhộn, những bản reaction từ các tiết mục trong chương trình, kèm cùng với đó là những tin tức trong nước và thế giới. Thì vừa rồi cũng đã có kết quả cuộc bầu cử tổng thống trong năm 2024 giữa Donald Trump và Kamala Harris. Thì diễn biến vụ việc như thế nào thì chúng ta hãy cùng theo dõi tập 13 trong series Chuyện Thập Cẩm trên kênh KCTV. Khoảng 4 giờ, Phó Tổng thống Kamala Harris đã ghé qua trụ sở của Ủy ban Quốc gia Đảng Dân Chủ ở Washington DC để cảm ơn những người đang thực hiện cuộc gọi vận động cho chiến dịch của bà. Bà Harris đã nói chuyện với nhiều người, khuyến khích họ kiên định thực hiện kế hoạch đi bỏ phiếu trong hôm nay. Tôi rất khỏe, bà Harris nói với một người qua điện thoại. Tôi muốn gọi để kiểm tra xem bạn đã biết địa điểm bỏ phiếu hôm nay chưa, nếu vẫn chưa đi bầu. Cảm ơn rất nhiều, và cảm ơn bởi vì đã tích cực tham gia vào quá trình quan trọng này, nền tảng của nền dân chủ của chúng ta. Chúng tôi không thể làm được nếu thiếu những người như các bạn, bà chia sẻ. Bà cũng nhắc nhở một người khác, hãy nhắc nhở nhau và mọi người về sức mạnh của tiếng nói, lá phiếu của mình. Cuộc bầu cử này thực sự rất quan trọng. Đến khoảng 4 giờ 15, hạt Fulton ở bang Georgia có khả năng sẽ yêu cầu tòa án gia hạn thời gian bỏ phiếu tại một số địa điểm bị ảnh hưởng bởi những lời đe dọa đánh bom, theo một quan chức bang Georgia. Quan chức này cũng cho CNN biết rằng có 2 điểm bỏ phiếu ở hạt Cobb được phép mở cửa đến 7 giờ 20 tối theo giờ Mỹ, và một điểm ở hạt Gwinnett sẽ xin gia hạn đến 8 giờ tối. Việc kéo dài thời gian bỏ phiếu sẽ làm lùi thời hạn 1 giờ mà các điểm bỏ phiếu phải báo cáo kết quả. Mặc dù hầu hết các điểm bỏ phiếu khác ở bang Georgia vẫn dự kiến sẽ gửi kết quả vào thời gian được ấn định là 7 giờ tối. Trước đó, theo CNN, một số địa điểm bỏ phiếu ở khu vực thành phố Atlanta, Georgia đã nhận được những lời đe dọa đánh bom. Đến khoảng 4 giờ 30, một số cố vấn cấp cao của bà Harris cho biết họ nhận thấy có những dấu hiệu quan trọng về động lực tích cực ở một số bang chiến trường chủ chốt như Pennsylvania và Michigan. Họ ghi nhận sự thay đổi trong tuần cuối của chiến dịch. Bà Harris vẫn đang dành cả ngày để trao đổi với các cố vấn và thực hiện các buổi phỏng vấn trên đài phát thanh, tập trung kêu gọi cử tri đi bầu. Các cố vấn cho biết bà Harris thận trọng, thậm chí không muốn đề cập đến khả năng chiến thắng vào tối nay. Bà Harris nổi tiếng vì nguyên tắc thận trọng, không vội vàng đưa ra tuyên bố về kết quả trước khi bầu cử kết thúc. Một người trong đội ngũ của bà Harris chia sẻ rằng Phó Tổng thống Mỹ tin là phải đợi đến khi mọi lá phiếu được đến xong mới có thể thở phào, theo CNN. Đến khoảng 4 giờ 45, cựu Tổng thống Donald Trump đã trở lại câu lạc bộ Mar-a-Lago vào khoảng 6 giờ sáng ngày 5 tháng 11 sau khi kết thúc một cuộc vận động muộn ở thành phố Grand Rapids thuộc về bang Michigan. Tuy nhiên, chuyến đi trong đêm này hầu như không làm ảnh hưởng tới ông Trump trong việc liên tục cập nhật tình hình cuộc đua bầu cử từ các trợ lý trong suốt cả ngày, ba nguồn tin cho CNN biết. Đến khoảng 5 giờ 15, Elon Musk, người ủng hộ nổi tiếng và quyền lực nhất của ông Trump, đã bỏ phiếu tại bang Texas. CEO của SpaceX và Tesla đăng bình luận vừa bỏ phiếu tại hạt Cameron, Texas, quê hương của Starbase. Starbase là trụ sở chính của SpaceX, nằm gần Hawthorne thuộc tiểu bang Texas, thuộc một thị trấn nông thôn phía bắc Houston. Trước đó, tờ New York Times đưa tin ông Musk sẽ dành buổi tối của cuộc bầu cử với Donald Trump tại dinh thự Mar-a-Lago thuộc bang Florida. Đến khoảng 5 giờ 30, nhiều cố vấn tại Michigan cho biết đội ngũ của ông Trump sẽ theo dõi sát sao lá phiếu của cử tri gốc Ả Rập vào tối nay. Các cố vấn của Trump tin rằng những cử tri này sẽ không bỏ phiếu cho bà Harris với số lượng lớn như từng bầu cho Tổng thống Joe Biden vào năm 2020 do cuộc xung đột Israel-Hamas. Ông Trump chiến thắng bầu cử ở bang Michigan vào năm 2016 nhưng thua ở bang này vào năm 2020. Một cố vấn chiến dịch cho biết có nhiều bằng chứng cho thấy người Mỹ gốc Ả Rập có xu hướng bầu cho ứng viên thứ ba là Jill Stein, và tuyên bố rằng các nỗ lực vận động của chiến dịch tranh cử cũng sẽ giúp tăng số phiếu cho ông Trump. Nếu cử tri gốc Ả Rập bỏ phiếu cho Stein, điều này sẽ là kết quả của một chiến dịch tích cực từ đảng Cộng Hòa. Như CNN đã đưa tin, một siêu ủy ban hành động chính trị PAC có liên kết với đảng Cộng Hòa đã phát một quảng cáo dài 1 phút trên đài phát thanh Detroit,
kêu gọi cử tri ủng hộ Stein thay vì bà Harris. Các đồng minh của ông Trump cũng đã tiếp cận cử tri gốc Ả Rập, tổ chức các sự kiện nhằm khuyến khích những người không hài lòng với chính quyền hiện tại bỏ phiếu cho Stein hoặc ông Trump. Đến khoảng 5 giờ 50, nhiều người nói về việc gian lận tràn lan ở Philadelphia. Lực lượng thực thi pháp luật hãy đến đó. Ông Trump đăng thông điệp trên mạng xã hội Truth vào chiều ngày 5 tháng 11. Tuy nhiên, Sở Cảnh sát Philadelphia nói không biết ứng viên đảng Cộng hòa đang nhắc đến điều gì và không biết có bất kỳ vấn đề nào liên quan đến việc bỏ phiếu đòi hỏi sự phản ứng từ cơ quan hành pháp. Ông Trump nhiều năm qua liên tục đưa ra những tuyên bố về gian lận bầu cử ở Philadelphia dù không có bằng chứng. Cụ thể, tháng 9 năm 2024, ông Trump nói tại một sự kiện ở Pennsylvania rằng đảng Dân Chủ gian lận ở bang này, đặc biệt là ở Philadelphia, nhưng không đề cập chi tiết cụ thể. Đến khoảng 6 giờ, các điểm bỏ phiếu đầu tiên sẽ đóng cửa lúc 6 giờ tối ngày 5 tháng 11 tại các hạt phía đông của bang Indiana và Kentucky. Lúc 7 giờ tối, các điểm bỏ phiếu sẽ đóng tại Georgia, South Carolina, Vermont, Virginia, một phần Florida và phần còn lại của Indiana và Kentucky. 30 phút sau, vào lúc 7 giờ 30 tối, các điểm bỏ phiếu tại North Carolina, Ohio và West Virginia sẽ đóng cửa. Lúc 8 giờ tối, các điểm bỏ phiếu sẽ đóng tại Alabama, Connecticut, Delaware, Illinois, Maine, Maryland, Massachusetts, hạt Columbia, Mississippi, New Hampshire, New Jersey, Oklahoma, Pennsylvania, Rhode Island, Tennessee, Missouri, một phần Michigan, North Dakota, South Dakota và Texas cùng toàn bộ bang Florida. Đến 9 giờ tối, các điểm bỏ phiếu sẽ đóng tại Arkansas cũng như ở Arizona, Colorado, Iowa, Kansas, Louisiana, Michigan, Minnesota, Nebraska, New Mexico, New York, Wisconsin, Wyoming, toàn bộ Texas, Michigan, South Dakota và North Dakota. Đến khoảng lúc 10 giờ tối, các điểm bỏ phiếu tại Montana, Nevada và Utah sẽ đóng cửa. Lúc 11 giờ tối, các điểm bỏ phiếu tại California sẽ đóng cùng với Idaho, Oregon và Washington. Lúc nửa đêm, các điểm bỏ phiếu tại Hawaii sẽ đóng cửa và cuối cùng vào lúc 1 giờ sáng ngày 7 tháng 11. Các điểm bỏ phiếu tại Alaska sẽ đóng cửa. Đến khoảng 6 giờ 30, số điểm bỏ phiếu đóng cửa muộn hơn nằm trong khoảng 10. Quan chức bang Georgia Raffensperger cho biết bang Georgia trước đó ấn định thời gian đóng cửa các điểm bỏ phiếu là vào 7 giờ tối ngày 5 tháng 11, tức là 7 giờ sáng ngày 6 tháng 11 theo giờ Việt Nam. Thông thường, thời gian gia hạn là khoảng 20 đến 40 phút. Ông nói thêm, đa phần chỉ trừ 20 đến 30 phút, có một nơi sẽ mở lâu hơn khoảng 40 phút. Ông Raffensperger cho biết sau khi FBI phát hiện các mối đe dọa này bắt nguồn từ email có nguồn gốc từ Nga, các mối đe dọa đã giảm bớt. Tôi đoán họ đã nhận ra rằng chiêu này sẽ không hiệu quả ở Georgia hôm nay, ông Raffensperger chia sẻ. Đến khoảng 6 giờ 36, khi theo dõi kết quả bầu cử tối 5 tháng 11 theo giờ địa phương, ông Trump dự kiến lặp lại chiến lược quen thuộc từng sử dụng trong nhiều năm qua, nắm bắt bất kỳ sự cố đơn giản nào, dù là lỗi kỹ thuật hay lỗi con người tại các điểm bỏ phiếu, và phóng đại nó để phù hợp với cáo buộc của ông về gian lận bầu cử. Tối ngày 5 tháng 11, cựu tổng thống đã tuyên bố có báo cáo về gian lận lớn ở Philadelphia. Mặc dù các quan chức tại đó cho biết họ không rõ ông đang nói về điều gì và không có bằng chứng nào cho cáo buộc đó. Tuy nhiên, có một điểm khác biệt so với năm 2020. Trump không còn kiểm soát Bộ Tư pháp hay có thể gây áp lực lên các quan chức cấp cao như ông đã làm với Bộ trưởng Tư pháp Bill Barr 4 năm trước. Đến khoảng 6 giờ 50, bang Kentucky và Indiana kiểm phiếu với lợi thế nghiêng về ông Trump. Ông Trump nên giành lợi thế ở bang Kentucky với tỷ lệ bầu cử là 69%, còn với bà Kamala Harris chỉ chiếm khoảng có 30%. Còn về việc ở bang Indiana, ông Trump giành lợi thế với tỷ lệ là 57,8%, còn bà Kamala Harris chỉ có 40,9%. Đến khoảng 7 giờ, 1 giờ sau khi bang Kentucky bắt đầu kiểm phiếu, hãng tin CNN của Mỹ công bố dự đoán ông Trump giành chiến thắng ở bang này. Như vậy, ông Trump sẽ giành được 8 phiếu đại cử tri ở bang Kentucky.
ông Trump cần 270 phiếu đại cử tri để chiến thắng bầu cử năm 2024. Đến khoảng 7 giờ 10, Phó Tổng thống Kamala Harris được CNN xác định giành chiến thắng ở bang Vermont. Bang Vermont có 3 phiếu đại cử tri và Harris cần giành được 270 phiếu để đắc cử Tổng thống Mỹ năm 2024. Cựu Tổng thống Donald Trump được CNN xác định giành chiến thắng ở bang Indiana. Ông Trump giành thêm 11 phiếu đại cử tri ở bang này và hiện có 19 phiếu theo CNN vào lúc 7 giờ 15. Đến khoảng 7 giờ 30 phút, phát biểu trên đài phát thanh thành phố Philadelphia, bang Pennsylvania, ông Trump nói chiến dịch tranh cử đã rất nỗ lực ở bang này và mong muốn người nghe đài hãy chạy tới các điểm bầu cử để bỏ phiếu trước khi các điểm này đóng cửa. Nếu chúng ta thắng ở Pennsylvania, chúng ta sẽ thắng bầu cử. Ông Trump nói, mọi người hãy xếp hàng bỏ phiếu. Các điểm bỏ phiếu ở Pennsylvania sẽ đóng cửa vào lúc 8 giờ tối ngày 5 tháng 11, tức là 8 giờ sáng ngày 6 tháng 11 theo giờ Việt Nam. Đến khoảng 7 giờ 35, ông Trump được CNN xác định chiến thắng ở bang West Virginia. Như vậy, ông Trump đã giành thêm 4 phiếu đại cử tri ở bang này. Đến 7 giờ 50, tại Florida, 59% kết quả kiểm phiếu đã có. Nhóm dữ liệu của Sky News cho biết, có vẻ như có sự chuyển dịch rõ ràng, nghiêng hẳn sang đảng Cộng hòa trong các kết quả được ghi nhận cho đến nay của bang này. Đến 8 giờ 2 phút, trong cuộc phỏng vấn với Sirius XM, trước khi các điểm bỏ phiếu đóng cửa, bà Harris đã nói rằng các cử tri chưa quyết định bầu ai nên hiểu ông Trump sẽ làm gì nếu giành chiến thắng trong cuộc bầu cử năm nay. Vào ngày 20 tháng 1 năm 2025, hoặc là ông ấy, hoặc là tôi sẽ vào Nhà Trắng. Và nếu là ông ấy sẽ ngồi đó suy nghĩ về danh sách kẻ thù, lên kế hoạch trả thù, thể hiện mọi bất bình của mình, tất cả đều liên quan đến bản thân ông ấy. Điều đó khác so với những gì tôi sẽ làm nếu được bầu làm tổng thống. Đó là thực hiện ngay từ ngày đầu tiên danh sách việc cần làm của tôi thay mặt cho người dân Mỹ để đạt được tiến bộ thông qua các giải pháp chung hợp lý, theo bà Harris. Đến khoảng 8 giờ, số phiếu đại cử tri mà ông Trump giành được theo CNN xác định đã tăng lên tới 90. 5 phút sau, CNN xác định bà Harris đã giành được 27 phiếu đại cử tri. Sau 10 phút, theo Fox News, ông Trump hiện đang giành được 105 phiếu đại cử tri, còn bà Harris giành được 72 phiếu. Đến khoảng 8 giờ 20, theo Sky News, hiện tại có 43 hạt ở 5 bang Florida, Georgia, Indiana, Kentucky và Virginia đã kiếm được ít nhất 90% phiếu bầu so với năm 2020. Đã có sự thay đổi khi có 41 trong số 43 hạt chuyển sang bầu cho ông Trump. Đến khoảng 8 giờ 25, theo Fox News, ông Trump giành được 55% số phiếu bầu, trong khi bà Harris giành được 44% số phiếu bầu ở bang chiến trường Georgia, với 46% số phiếu đã được kiểm đếm. Sau 10 phút, theo Guardian, ông Trump và bà Harris đều giành được 49,5% số phiếu bầu. Ông Trump hơn bà Harris 16 phiếu, nhưng đây chỉ là kết quả tạm thời vì bang này hiện mới chỉ kiểm đếm khoảng 13% số phiếu bầu. Sau 10 phút, CNN dự đoán ông Trump thắng ở hai bang Arkansas và South Carolina. Arkansas có 6 phiếu đại cử tri, còn South Carolina có 9 phiếu đại cử tri. Khoảng 2 phút sau, Sky News đã có dữ liệu bỏ phiếu gần như đầy đủ của nhiều hạt ở Mỹ và so sánh với dữ liệu năm 2020. Có 111 hạt ở 5 bang đã kiểm được 90% số phiếu. Trong số này, có 104 hạt chuyển sang bầu cho ông Trump, tăng vọt so với 41 hạt cập nhật trước đó. Có 5 hạt chuyển sang bầu cho đảng Dân Chủ và 2 hạt còn lại vẫn bầu như năm 2020. Dù số liệu trên chỉ là các bang ở miền Đông chiếm tỷ lệ nhỏ trong tổng dân số Mỹ, nhưng Sky News nhận định đây là tín hiệu tích cực với ông Trump. Đến khoảng 8 giờ 55 phút, theo Guardian, bà Harris giành được 578.766 phiếu bầu ở bang Pennsylvania, trong khi ông Trump mới chỉ giành được 273.063. Tỷ lệ tương ứng là 68,2% và 30,9%. Tuy nhiên, bang này mới chỉ kiểm đếm khoảng 12% tổng số phiếu bầu. Ông Trump gần đây nói Pennsylvania là bang cần phải thắng để chắc chắn giành chiến thắng quyết định. Sau 2 phút, bà Harris được dự đoán sẽ giành chiến thắng trong cuộc bầu cử tổng thống ở bang Delaware, bang quê nhà của tổng thống Joe Biden có 3 phiếu đại cử tri. Theo NBC News, khoảng 9 giờ 6 phút, CNN dự đoán ông Donald Trump sẽ giành chiến thắng ở bang Wyoming, nơi có 3 phiếu đại cử tri. Bang Wyoming có truyền thống ủng hộ đảng Cộng hòa. Ông Trump đã chiến thắng ở bang này vào các năm 2016 và năm 2020.
Đến năm 2024, ông Trump chỉ gây quỹ chứ không tổ chức vận động tranh cử ở Wyoming. Đến khoảng 9 giờ 7 phút, theo Guardian, các điểm bỏ phiếu tại các bang thuộc miền Trung Tây đã đóng cửa, bao gồm 3 bang chiến trường Arizona, Wisconsin và Michigan. Theo NBC News, lúc này còn quá sớm để khẳng định các bang chiến trường này bầu cho ai. Khoảng 4 phút sau, theo Guardian, bà Harris đã giành chiến thắng tại bang New York, một thành trì của đảng Dân Chủ, trong khi ông Trump giành chiến thắng ở các bang North Dakota, South Dakota và Louisiana, vốn là các bang luôn ủng hộ đảng Cộng Hòa. Đến 9 giờ 20 phút, theo NBC News, các trợ lý của bà Harris đang xem xét dữ liệu nội bộ và kết quả thăm dò ý kiến sau bỏ phiếu. NBC cho biết đội ngũ chiến dịch của bà Harris đang cảm thấy tự tin và lạc quan. Một trợ lý của bà Harris nói, tôi cảm thấy rất tốt, kết quả thăm dò trông khả quan. Một người khác bổ sung, tôi cảm thấy rất hào hứng. Chiến dịch tranh cử của bà Harris đã tập hợp nhân viên, nhà tài trợ và bạn bè của bà trong một buổi theo dõi kết quả tại khách sạn Conrad ở bang Washington. Một trợ lý của bà Harris chia sẻ về không khí, thật sự rất tích cực, sôi nổi. Nhiều người mới đây đã đi gõ cửa từng nhà, nên họ thấy rõ được năng lượng tích cực thật sự. Theo 3 người có mặt, bầu không khí tại bữa tiệc rất sôi động và tràn đầy tự tin. Đến khoảng 9 giờ 24 phút, giới chức bang Missouri cho biết 2 nhân viên phục vụ bầu cử thiệt mạng trong trận lũ lớn ở quận Wright. Một người đàn ông và một người phụ nữ chết đuối sau khi xe của họ bị nước lũ cuốn trôi trên đường cao tốc ở quận Wright. Cảnh sát tuần tra đường bộ bang Missouri thông báo. Theo văn phòng thư ký quận Wright, 2 người thiệt mạng là nhân viên phục vụ bầu cử làm việc tại quận. Đây là mất mát to lớn đối với quận Wright. Bà Lonnie Pedersen, quan chức quận Wright nói, họ là những người tuyệt vời đã dành phần lớn thời gian để phục vụ cộng đồng. Chúng tôi không bao giờ quên sự đóng góp của họ. Bà Pedersen nói thêm, văn phòng thư ký quận Wright không tiết lộ danh tính 2 người thiệt mạng vì lý do riêng tư. Đến khoảng 6 phút sau, Phó Tổng thống Mỹ Kamala Harris đang theo dõi kết quả bầu cử tại đài quan sát hải quân ở thủ đô Washington DC và có bữa tối cùng gia đình. Các trợ lý cho biết, dù vậy, bà vẫn không ngừng liên lạc qua điện thoại và giữ kết nối thường xuyên với phòng tác chiến của chiến dịch tại Wilmington. Bà Harris vẫn lạc quan, đặc biệt trước các báo cáo về số lượng cử tri đi bầu tại các bang thuộc bức tường xanh. Tuy nhiên, bà Harris và đội ngũ tranh cử chiến dịch cũng chuẩn bị tinh thần cho những khó khăn phía trước. Một cố vấn cho biết, cuộc đua xích sao diễn ra đêm nay đã được dự đoán từ trước và chiến dịch không thấy điều gì bất ngờ. Dù vậy, điều đó không có nghĩa là họ hài lòng với tất cả những gì đang diễn ra. Đến 9 giờ 31 phút, CNN được dự đoán bà Kamala Harris thắng ở bang Illinois. Bang này có 19 phiếu đại cử tri. Trong cuộc bầu cử năm 2020, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã giành chiến thắng ở bang Illinois và hướng tới thắng cuộc bầu cử. Sau 1 phút, theo Guardian, không có bất ngờ khi ông Trump được dự đoán giành chiến thắng ở thành trì Texas, bang có 40 phiếu đại cử tri. NBC News dự đoán ông Trump sẽ giành chiến thắng trong cuộc bầu cử tổng thống ở bang Louisiana và giành được 8 phiếu đại cử tri của bang này. Trong 2 kỳ bầu cử gần nhất, bang Louisiana đều bầu cử cho thành viên đảng Cộng Hòa. Và Harris cũng được NBC dự đoán giành chiến thắng ở bang Rhode Island và giành 4 phiếu đại cử tri ở đây. Đến khoảng 9 giờ 40 phút, Decision Desk HQ công bố dự đoán ông Trump thắng ở Bắc Carolina vào lúc 9 giờ 22 phút theo giờ Mỹ. Đây là một trong số 7 bang chiến trường quan trọng, nắm giữ 16 phiếu đại cử tri. Các hãng tin lớn ở Mỹ hiện chưa công bố ông Trump thắng ở Bắc Carolina. Decision Desk HQ là một tổ chức nổi bật trong việc cung cấp kết quả bầu cử nhanh chóng và chính xác tại Mỹ. Thành lập vào năm 2012, DDHQ ban đầu hoạt động với quy mô nhỏ, phục vụ báo cáo kết quả bầu cử cho một số tổ chức tin tức và các nhà phân tích chính trị. Từ đó, tổ chức này phát triển thành một trong những nguồn cung cấp dữ liệu bầu cử độc lập hàng đầu ở Mỹ. Đến khoảng 10 giờ, tính đến 10 giờ sáng theo giờ Việt Nam, báo Mỹ New York Times dự đoán ông Trump có 71% khả năng chiến thắng bầu cử. Báo Mỹ cũng dự đoán ông Trump có thể giành được 287 phiếu đại cử tri. Sau 5 phút, theo New York Times, cơ hội chiến thắng của ông Trump ở 2 bang chiến trường Georgia và Bắc Carolina đang ngày càng trở nên rõ ràng. Bà Harris buộc phải chiến thắng ở các bang Michigan, Pennsylvania và Wisconsin.
để có thể đảo ngược tình hình. Đến khoảng 10 giờ 11 phút, Phó Tổng thống Kamala Harris đã chia sẻ về gia đình nào vào những giờ cuối cùng của ngày bầu cử trong cuộc phỏng vấn với đài phát thanh WNOV. Tôi đang tập trung vào nhiệm vụ trước mắt. Tôi đang liên lạc với mọi người trên khắp đất nước để nhắc nhở họ đi bỏ phiếu. Một số điểm bỏ phiếu còn mở cửa ít nhất là vài giờ nữa. Bà Harris nói, tôi nghĩ về mẹ tôi trong thời khắc này. Các bạn biết đấy, các cậu và các dì đã giúp tôi dạy tôi. Giờ tôi không còn ở đây nữa, nhưng tôi biết rằng họ đang theo dõi, bà Harris nói. Theo CNN, bà Harris chủ yếu được nuôi dạy bởi mẹ, bà Siyamala Gopalan Harris, chuyên gia nghiên cứu ung thư vú đã qua đời vào năm 2009. Sau khi bà Gopalan Harris qua đời, bà Harris được các cậu và dì chăm sóc. Khi chấp nhận đề cử của đảng Dân Chủ và một trong số cuộc vận động tranh cử, bà Harris cũng dành nhiều thời gian để nói về mẹ của mình. Sau 4 phút, theo Guardian, tình hình bầu cử tổng thống ở các bang chiến trường đang nghiêng về ông Trump. Ông Trump dẫn trước với các bang Arizona, Bắc Carolina, Georgia, Pennsylvania, Wisconsin. Bà Harris dẫn trước ở bang chiến trường Michigan và bang Nevada. Hiện chưa có thống kê do các điểm bầu cử mới đóng cửa lúc 10 giờ tối ngày 5 tháng 11, tức là 10 giờ sáng ngày 6 tháng 11 theo giờ Việt Nam. Đáng chú ý, ông lần đầu vượt lên dẫn trước bà Harris ở Pennsylvania. Bà Harris từng tạo cách biệt đáng kể sau khi Pennsylvania bắt đầu kiểm phiếu, nhưng ông Trump hiện đã vượt lên. Pennsylvania đã kiểm đếm được khoảng 47% tổng số phiếu bầu. Đến khoảng 10 giờ 16 phút, ba quan chức chiến dịch tranh cử của ông Trump đã chia sẻ với NBC News rằng tâm thế tại Mar-a-Lago đang chuyển dần từ lạc quan thận trọng sang lạc quan nhiều hơn. Khi các điểm bỏ phiếu đã đóng cửa ở tất cả các bang chiến trường, việc cần làm hiện giờ chỉ còn là chờ đợi kết quả kiểm phiếu. Một cố vấn của ông Trump chia sẻ thêm, có sự gia tăng đáng kể trong số cử tri da màu với người Latin, sự mở rộng mang tính lịch sử của đảng Cộng Hòa. Mọi dấu hiệu vẫn chỉ ra một kết quả tuyệt vời, lạc quan, nhưng chúng tôi vẫn đang theo dõi, vị cố vấn nói thêm. Sau 10 phút, CNN và NBC News dự đoán ông Trump sẽ thắng ở các bang Mississippi với 6 phiếu đại cử tri, Iowa với 6 phiếu đại cử tri và Ohio 17 phiếu đại cử tri và Kansas 6 phiếu đại cử tri. Sau 12 phút, ABC News đưa tin, chúng tôi có kết quả thăm dò đầu tiên ở một bang dao động phía Tây, bang Arizona với 49% số phiếu được kiểm. Bà Harris chiếm 50%, ông Trump chiếm 49%. ABC News lưu ý thêm rằng phải mất thêm vài ngày nữa để giới chức kiểm hết phiếu ở Arizona, bang có 11 phiếu đại cử tri. Sau 5 phút, Omarosa Manigault Newman, cựu trợ lý của ông Trump và hiện là người ủng hộ bà Harris, cho biết đảng Dân Chủ lo ngại về kết quả ở bang chiến trường Pennsylvania. Phát biểu trên Sky News, Newman cho biết đảng Dân Chủ tự tin ở một số bang chiến trường, nhưng Pennsylvania lại là bang khiến họ lo lắng. Đảng Dân Chủ đang rất tự tin về hai bang chiến trường Wisconsin và Michigan, bà Newman nói. Họ cũng rất quan tâm đến kết quả bầu cử ở Pennsylvania. Ban đầu, bà Harris vươn lên, nhưng hiện tại ông Trump lại là người dẫn ở bang này. Đảng Dân Chủ lo ngại nhưng vẫn chưa từ bỏ, bà Newman nói thêm. Sau 2 phút, ABC News liền đưa tin với khoảng một nửa số phiếu được kiểm ở bang Pennsylvania, ông Trump đang dẫn trước bà Harris với khoảng 2 điểm phần trăm. Ông Trump chiếm 50,5% và bà Harris chiếm 48,6%. Nếu chúng tôi chiến thắng ở Pennsylvania, chúng tôi sẽ giành được chiến thắng cuối cùng, ông Trump tuyên bố vào ngày bầu cử ở Mỹ. Đến khoảng 10 giờ 50 phút, lần đầu tiên trong ngày bầu cử, báo Mỹ New York Times đưa ra nhận định ông Trump có khả năng sẽ đắc cử tổng thống. Ông Trump đang có lợi thế ở 3 bang chiến trường chưa phân định thắng thua rõ ràng, gồm Pennsylvania, Michigan và Wisconsin. Bà Harris cần phải thắng ở cả 3 bang này. Vẫn còn phiếu bầu chưa được kiểm đếm, nhưng khoảng cách mà ông Trump tạo ra đang ngày càng rõ ràng. Đến khoảng 11 giờ 10 phút, CNN dự đoán bà Kamala Harris sẽ thắng ở California, bang có truyền thống ủng hộ đảng Dân Chủ. Bang California có 54 phiếu đại cử tri, nhiều nhất nước Mỹ. Đây cũng là bang quê nhà của bà Harris. Sau 2 phút, bữa tiệc của bà Harris không khí như ở tang lễ. Không khí trong nhóm của Harris ở Washington đã trầm xuống trong giờ qua và mang vẻ ảm đạm. Theo phóng viên Sky News, một bữa tiệc với hàng ngàn người cầm cờ Mỹ ủng hộ bà Harris diễn ra tại Đại học Howard. Nhưng bầu không khí ở đây giống như một buổi tang lễ khi họ theo dõi kết quả trên màn hình lớn.
Phóng viên Martha Kerner cho biết, ở đây mọi người nhận thấy về việc bà Harris giành chiến thắng sẽ là một nhiệm vụ vô cùng khó khăn. Phóng viên Kerner nói thêm, có khoảng 10.000 người ở đây, nhưng không ai nghĩ tới con số đó vì không nhiều người trong số họ tạo ra tiếng ồn vào lúc này. Hầu như không có gì để họ có thể bám víu để lạc quan từ những dữ liệu ban đầu, phóng viên của Sky News nói thêm. Đến khoảng 11 giờ 15 phút, ngoại trưởng bên bang Nevada chưa công bố kết quả kiểm phiếu. Ông Trump đang dẫn trước bà Harris ở tất cả 6 bang còn lại, gồm Arizona, Georgia, Michigan, North Carolina, Pennsylvania và Wisconsin. Ông Trump dẫn trước bà Harris với cách biệt hơn 3% số phiếu bầu ở hai bang chiến trường trọng điểm gồm Georgia và Pennsylvania. Một số hãng truyền thông Mỹ đã nhận định ông Trump chắc chắn thắng ở cả hai bang Bắc Carolina, có nhiều khả năng là Georgia. Đến khoảng 11 giờ 20 phút, không khí trong bữa tiệc mừng ngày bầu cử của ông Trump đã thay đổi đáng kể, trở nên sôi động hơn trong vài giờ qua khi các số liệu thăm dò cho thấy cựu tổng thống Mỹ đang dẫn trước ở nhiều bang chiến địa, ABC News đưa tin. Mọi người nhảy theo ông Trump và chúng tôi nghe thấy tiếng reo hò khắp nơi trong căn phòng, phóng viên của ABC News đưa tin. Sau 10 phút, theo AI Jazeera, bà Harris dự kiến dễ dàng giành được 226 phiếu đại cử tri. Để có 270 phiếu đại cử tri, bà Harris cần chiến thắng ở các bang chiến trường. Tuy nhiên, số liệu hiện tại cho thấy bà Harris đang thất thế ở nhiều bang chiến trường. Để lật ngược tình thế, ứng viên tổng thống đảng Dân Chủ cần giành chiến thắng ở 3 bang chiến trường Pennsylvania, Michigan và Wisconsin. Các thành trì từng một thời hợp thành bức tường xanh của đảng Dân Chủ. Sau 7 phút, theo truyền thông Mỹ, ông Trump đã giành chiến thắng ở bang chiến trường North Carolina, làm tiêu tan hy vọng của đảng Dân Chủ trong việc biến bang thiên về Cộng hòa này thành bang ủng hộ đảng Dân Chủ. Bang North Carolina có 16 phiếu đại cử tri và chỉ bầu cho đảng Dân Chủ 2 lần kể từ năm 1968, năm 1976 và năm 2008. Chiến thắng của Trump tại bang North Carolina có nghĩa là chỉ còn 6 bang chiến trường Pennsylvania, Michigan, Wisconsin, Georgia, Nevada và Arizona. Pennsylvania được coi là quan trọng nhất và là chìa khóa cho mọi con đường chiến thắng của bà Harris. Tuy nhiên, theo dữ liệu hiện tại của ông Trump đang dẫn trước bà Harris tại bang này. Đến khoảng 11 giờ 50 phút, theo AI Jazeera, con đường dẫn đến chiến thắng của bà Harris có thể đang thu hẹp, nhưng phát ngôn viên của bà Ian Sands vẫn đặt kỳ vọng vào bang chiến trường Michigan. Hiện tại, ông Trump đang dẫn trước bà Harris với khoảng 100.000 phiếu, nhưng hạt Wayne, nơi có thành trì Detroit của đảng Dân Chủ vẫn chưa kiểm phiếu. Ông Sands viết trên mạng xã hội X, phát ngôn viên của bà Harris nhấn mạnh ông Biden đã thắng ở hạt này với 330.000 phiếu vào năm 2020. Đến khoảng 12 giờ 1 phút, trong lúc chờ kết quả bỏ phiếu, ông Trump được trông thấy ngồi trao đổi cùng tỷ phú Elon Musk và Dana White, chủ tịch UFC, giải đấu đối kháng đỉnh cao. Sau 4 phút, theo Guardian, đám đông ủng hộ bà Harris không còn hò reo như trước. Nhiều người liên tục bấm điện thoại để chờ tin tức mới nhất. Một vài nhóm ủng hộ bà Harris đã giải tán vì không rõ liệu bà Harris có phát biểu trước đám đông hay không. Mọi chuyện đã thay đổi kể từ lúc 11 giờ 40 phút tối ngày 5 tháng 11, tức là khoảng 11 giờ 40 phút sáng ngày 6 tháng 11 theo giờ Việt Nam, khi hãng tin CNN xác định ông Trump chiến thắng ở bang chiến trường North Carolina. Nhiều kênh truyền hình ở Mỹ đều đưa tin giống như CNN. Ông Trump đang có tâm thế vững chắc trong cuộc đua vào Nhà Trắng. Đến khoảng 12 giờ 16 phút, ở bang chiến địa Pennsylvania, những người ủng hộ ông Trump đang vui mừng vì những thông tin khả quan về tình hình bầu cử. Đám ông trong bữa tiệc đêm bầu cử ở Butte County, thành phố Philadelphia, đang ngày càng nhiệt tình hơn khi nhiều kết quả thăm dò cho thấy ông Trump đang dẫn trước bà Harris ở nhiều bang quan trọng. Reuters đưa tin, tôi cảm thấy rất vui, tôi nghĩ chúng ta đang chứng kiến chiến thắng áp đảo của ông Trump. Jen Glass, cử tri trong bữa tiệc đêm ở Butte County nói. Bữa tiệc lớn được tổ chức bởi Jim Worthington, nhà tài trợ lớn của ông Trump ở Pennsylvania. Ông Worthington đã chuẩn bị một chiếc bánh kem lớn với hình chiếc mũ đỏ kèm dòng chữ Make America Great Again, làm cho nước Mỹ vĩ đại trở lại. Đến khoảng 12 giờ 20 phút, nhà phân tích Caitlin Collins của đài CNN cho biết chiến thắng của ông Trump ở bang Bắc Carolina giống như một bài kiểm tra đầu tiên. Bắc Carolina là bài kiểm tra quan trọng đối với chiến dịch tranh cử của ông Trump vì kết quả ở bang này có thể đem lại sự lạc quan về kết quả của các bang chiến trường còn lại, Collins nói.
Một nguồn tin trong đội ngũ của ông Trump tiết lộ sự tự tin đang ngày càng lớn hơn khi đêm xuống. Nhà phân tích Chris Wallace của đài CNN nói cuộc bầu cử năm nay giống với năm 2016 hơn là năm 2020, nghĩa là ông Trump nhiều khả năng sẽ lặp lại chiến thắng như năm 2016. Nhìn chung, ông Trump có cuộc bầu cử tốt hơn so với năm 2020, còn bà Harris đã thể hiện tệ hơn so với ông Biden cách đây 4 năm, Wallace nói. Sau khoảng 20 phút, CNN dự đoán ông Donald Trump sẽ giành chiến thắng ở Georgia, một trong 7 bang chiến địa trong cuộc bầu cử Mỹ năm nay. Bang Georgia có 16 phiếu đại cử tri. Gabriel Sterling, quan chức bầu cử ở bang Georgia, nói với CNN rằng không còn đủ số phiếu bầu chưa kiểm ở bang Georgia để bà Harris có thể vượt qua ông Trump. Năm 2020, ông Joe Biden từng thắng ở bang quan trọng này. Sau 20 phút, Phó Tổng thống Mỹ Kamala Harris sẽ không phát biểu trước những người ủng hộ vào đêm bầu cử. Bà Harris dự kiến phát biểu vào ngày hôm sau. Ông Cedric Richmond, đồng chủ tịch chiến dịch tranh cử của bà Harris, nói: "Chúng tôi vẫn còn phiếu bầu để tiếp tục kiểm. Chúng tôi vẫn còn những tiểu bang quan trọng chưa được gọi tên", ông Richmond nói. Phát biểu của ông Richmond được đưa ra sau khi một số kênh truyền thông Mỹ dự đoán ông Trump sẽ thắng hai bang chiến địa là Bắc Carolina và Georgia. Ông Richmond cho biết chiến dịch tranh cử của bà Harris sẽ tiếp tục chiến đấu cho đến khi mọi lá phiếu được tính. Sau 5 phút, dự báo trực tiếp bầu cử của báo Mỹ New York Times đưa ra nhận định ông Trump có hơn 95% khả năng đắc cử, nghĩa là chiến thắng đã đến rất gần. Tính đến 13 giờ theo giờ Việt Nam, ông vẫn duy trì lợi thế ở 3 bang chiến trường Pennsylvania, Michigan và Wisconsin. Chỉ có một bất ngờ lớn mới có thể giúp bà Harris lật ngược tình thế, New York Times nhận định. New York Times dự báo ông Trump có thể giành 306 phiếu đại cử tri, còn bà Harris giành được 232 phiếu. Ông Trump cũng có khả năng giành đa số phiếu phổ thông điều mà ông chưa từng làm được trong hai cuộc bầu cử năm 2016 và 2020. Sau 8 phút, ông Trump vẫn dẫn trước bà Harris tại các bang Pennsylvania, Michigan và Wisconsin. Theo Sky News, ông Trump đang dẫn trước 6 điểm phần trăm ở Michigan khi bang này đã kiểm 62% số phiếu, 3 điểm phần trăm ở bang Pennsylvania khi bang này đã kiểm 92% số phiếu, và 4 điểm phần trăm ở Wisconsin khi bang này đã kiểm đến 86% số phiếu. Hiện tại, toàn bộ các điểm bỏ phiếu ở nước Mỹ đã đóng cửa. Đến khoảng 13 giờ 20 phút, theo Guardian, chiến thắng của ông Trump tại bang chiến trường Georgia càng mở rộng thêm cơ hội vào Nhà Trắng của ông Trump và thu hẹp cơ hội của bà Harris. Ông Trump chỉ cần thắng ở hai bang chiến trường Pennsylvania và Michigan, hai bang mà ông hiện đang dẫn trước về số phiếu bầu, để giành được 270 phiếu đại cử tri cần thiết. Bà Harris vẫn có thể thắng, nhưng sẽ cần phải giành chiến thắng trọn vẹn 3 tiểu bang Michigan, Pennsylvania và Wisconsin. Nếu thắng ở hai bang Michigan, Pennsylvania nhưng thua ở Wisconsin, bà Harris bắt buộc phải thắng ở bang Arizona. Sau 5 phút, Fox News dự đoán ông Trump giành được bang chiến địa Pennsylvania, nơi có 19 phiếu đại cử tri. Ông Trump và bà Harris đã tập trung phần lớn chiến dịch tranh cử của mình vào Pennsylvania. Đến khoảng 13 giờ 34 phút, tỷ phú Mark Cuban, người đại diện cho bà Harris trong những tuần cuối cùng của chiến dịch tranh cử, đã đăng dòng trạng thái chúc mừng ông Trump và tỷ phú Elon Musk trên mạng xã hội X. "Chúc mừng ông Donald Trump, ông đã chiến thắng công bằng và sòng phẳng. Chúc mừng cả tỷ phú Elon Musk", ông Cuban viết. Đến khoảng 13 giờ 50 phút, báo Mỹ Fox News xác định ông Trump đã đạt đủ 270 phiếu đại cử tri để đắc cử tổng thống sau khi chiến thắng ở bang chiến trường Wisconsin. Trước đó, ông Trump đã giành chiến thắng ở 3 bang chiến trường gồm Bắc Carolina, Georgia và Pennsylvania. Theo The Hill, một tờ báo có xu hướng thân phe dân chủ ở Mỹ, cũng xác định ông Trump chiến thắng. Tuy nhiên, nhiều phương tiện truyền thông lớn như Reuters, CNN, Washington Post, New York Times vẫn chưa xác định ông Trump đạt đủ 270 phiếu đại cử tri. Đến khoảng 13 giờ 55 phút, theo Sky News, ông Trump, người dường như đang trên đà giành chiến thắng trong cuộc bầu cử, đang dẫn trước về số phiếu phổ thông là 51% so với 47% của bà Harris. Vì nhiều khu vực đông dân của California và các bang khác vẫn chưa công bố kết quả, nên ông Trump có thể chưa chắc giành nhiều phiếu phổ thông hơn, nhưng số phiếu của đại cử tri mới quyết định ai sẽ là tổng thống Mỹ. Năm 2016, ông Trump thua bà Hillary Clinton về số phiếu phổ thông nhưng lại thắng cử tổng thống nhờ phiếu đại cử tri. Đến khoảng 14 giờ, theo Sky News, ông Trump sẽ phá vỡ kỷ lục của ông Biden là người lớn tuổi nhất nhậm chức nếu ông tái đắc cử năm nay. Năm 2020, ông Biden là ứng cử viên tổng thống lớn tuổi nhất được bầu ở tuổi 78 vào ngày 20 tháng 11 năm 2020. Ông Trump hiện 78 tuổi, dự kiến sẽ bước sang tuổi 79 vào ngày 14 tháng 6 năm 2025, và như vậy sẽ nhiều hơn ông Biden vài tháng. Kỷ lục trước đó thuộc về Ronald Reagan, người trở thành tổng thống ở tuổi 69.
Sau 3 phút, nhiều tiếng reo hò vang dội khi Fox News đưa tin ông Trump chiến thắng ở bang Pennsylvania. Đám đông đang chờ đợi ông Trump trực tiếp xuất hiện và tuyên bố chiến thắng cuộc bầu cử năm nay. Nước Mỹ, đám đông hô vang trong khi chờ ông Trump xuất hiện. Kết thúc rồi, một người hét lên. Sau 5 phút, các hãng tin tức lớn của Mỹ bao gồm NBC News và CNN dự đoán rằng Donald Trump đã giành chiến thắng ở bang chiến trường Pennsylvania, đưa ông đến gần hơn với vị trí tổng thống Mỹ tiếp theo. Pennsylvania là trọng tâm trong các chiến dịch tranh cử của cả đảng Cộng hòa và đảng Dân chủ, khi cả hai phe đều chi rất nhiều tiền và thời gian để tranh giành ảnh hưởng ở tiểu bang này. Chiến thắng của ông Trump ở bang Pennsylvania có nghĩa là ông chỉ cần giành chiến thắng ở những tiểu bang mà ông được kỳ vọng sẽ giành chiến thắng, mà không cần quan tâm đến bất kỳ bang chiến trường nào khác. Đến khoảng 14 giờ 23 phút, ông Trump có một bức ảnh là ông Trump đọc giấy trong hậu trường sắp tuyên bố chiến thắng. Thì trong bức hình này có là Eric Trump, con trai của ông Trump, đăng ảnh là ông Trump cầm giấy đọc trong hậu trường chuẩn bị có bài phát biểu trực tiếp và tuyên bố chiến thắng từ một ảnh Reuters. Đến 14 giờ 32 phút, cựu tổng thống Mỹ Donald Trump hiện đang phát biểu trước một nhóm những người ủng hộ ở West Palm Beach, bang Florida. Theo một nguồn tin thân cận, đội ngũ của ông Trump đã di chuyển các thành viên từ bữa tiệc ở dinh thự Mar-a-Lago đến trung tâm hội nghị vào đầu giờ của tối nay. Theo Sky News, ông Trump đã đọc thông điệp tuyên bố chiến thắng. Tôi muốn cảm ơn người dân Mỹ vì vinh dự to lớn khi được bầu làm tổng thống thứ 47 của đất nước. CNN xác định ông Trump giành chiến thắng tại các bang chiến trường gồm Pennsylvania, Georgia và Bắc Carolina. Việc kiểm phiếu vẫn đang được tiếp tục ở một số bang quan trọng. Đến 14 giờ 38 phút, phát biểu tại trung tâm hội nghị West Palm Beach, bang Florida, ông cảm ơn những người ủng hộ và tuyên bố thắng cử. Tôi muốn cảm ơn người dân Mỹ vì vinh dự lớn lao khi được bầu làm tổng thống thứ 47 của các bạn. Tôi sẽ chiến đấu vì các bạn, vì gia đình và vì tương lai của các bạn. Mỗi ngày tôi sẽ chiến đấu đến từng hơi thở. Tôi sẽ không nghỉ ngơi cho đến khi chúng ta mang lại một nước Mỹ hùng mạnh, an toàn và thịnh vượng. Đây thực sự sẽ là thời kỳ hoàng kim của nước Mỹ, ông Trump nói. Theo CNN, ông Trump và các thành viên trong gia đình đã di chuyển từ khu nghỉ dưỡng Mar-a-Lago với West Palm Beach để có bài phát biểu trực tiếp. Đến 14 giờ 40 phút, trong bài viết trên mạng xã hội ngày 6 tháng 11, Chủ tịch Hạ viện Mike Johnson gọi ông Trump là tổng thống đắc cử. Nguyên văn nội dung bài viết của ông Mike Johnson trên mạng xã hội X: nước Mỹ lại có hy vọng và ánh sáng bình minh. Ông Trump giờ là tổng thống đắc cử của chúng ta. Được người dân Mỹ chọn cho thời điểm này, các công dân của đất nước vĩ đại đã lên tiếng dứt khoát phản đối thêm 4 năm nữa với chính sách biên giới mở, tội phạm cao, chi phí sinh hoạt tăng và sự yếu đuối trên trường quốc tế của bà Harris. Họ yêu cầu một sự trở lại với lẽ thường, hòa bình và thịnh vượng. Thời khắc lịch sử này cần một nhà lãnh đạo đã được chứng minh với thành tích thành công và ý chí kiên định cần thiết để đấu tranh cho mọi người dân Mỹ. Đối mặt với những thách thức chung và đưa đất nước trở lại xứ vĩ đại, Tổng thống Trump chính là nhà lãnh đạo đó. Với việc Tổng thống Trump trở lại Nhà Trắng, không có trở ngại nào là quá lớn và không có thử thách nào là quá khó khăn. Đảng Cộng hòa tại Hạ viện đã sẵn sàng và chuẩn bị để ngay lập tức thực hiện chương trình nghị sự nước Mỹ trên hết của ông Trump nhằm cải thiện cuộc sống của mọi gia đình, bất kể chủng tộc, tôn giáo, màu da hay tín ngưỡng, và làm cho nước Mỹ vĩ đại trở lại. Đến 14 giờ 49, sau khi ông Trump phát biểu, phó tướng của ông J.D. Vance cũng có đôi lời. Vâng, thưa Tổng thống, tôi rất cảm kích vì ông đã cho phép tôi tham gia cùng ông trong hành trình đáng kinh ngạc này. Tôi cảm ơn vì sự tin tưởng mà ông dành cho tôi, và tôi nghĩ rằng chúng ta vừa chứng kiến được sự trở lại chính trị vĩ đại nhất trong lịch sử của nước Mỹ. Và dưới sự lãnh đạo của Tổng thống Trump, chúng tôi sẽ không bao giờ ngừng chiến đấu vì các bạn, vì những giấc mơ của các bạn, vì tương lai của con em các bạn. Và sau sự trở lại chính trị vĩ đại nhất trong lịch sử Mỹ, chúng ta sẽ đưa nền kinh tế vĩ đại trở lại. Đến 15 giờ 50 phút, NBC News dự đoán ông Trump đang trên đà giành chiến thắng kỷ lục tại 4 bang Pennsylvania, Florida, Iowa và Ohio. Bang Florida, quê nhà của ông Trump, đã kiểm 99% số phiếu bầu mà ông Trump giành được 56%. Nếu được xác nhận, đây sẽ là tỷ lệ lớn nhất đối với một đảng viên Cộng hòa kể từ năm 1988 khi George Washington Bush giành được 50,7%. Tại bang Pennsylvania, 95% số phiếu đã được kiểm và ông Trump giành được 50,8%. Đây sẽ là mức cao nhất đối với một thành viên đảng Cộng hòa kể từ năm 1988 khi George H.W. Bush giành được 50,7% và năm 1984 khi Ronald Reagan giành được 53,3%. Tại Iowa, 97% số phiếu đã được kiểm, trong đó ông Trump giành được 56% phiếu bầu. Nếu được xác nhận,
Đây sẽ là tỷ lệ cao nhất của một đảng viên Cộng hòa tại bang này kể từ năm 1972. Tại Ohio, 96% số phiếu đã được kiểm, trong đó ông Trump chiếm 55%. Đây sẽ là tỷ lệ phiếu bầu cao nhất tại tiểu bang dành cho bất kỳ ứng cử viên nào kể từ năm 1988. Đến 16 giờ 5 phút, theo Sky News, hiện tại chiến thắng của ông Trump gần như chắc chắn, chỉ còn chờ xác nhận chính thức từ một vài bang còn lại. Trong đó, Wisconsin có lẽ sẽ có kết quả sớm hơn các bang khác khi 94% số phiếu đã được kiểm. Còn khoảng 200.000 phiếu chưa đếm. Ông Trump đang dẫn trước bà Harris với 120.903 phiếu. Nếu chiến thắng ở Wisconsin, bang có 10 phiếu đại cử tri, ông Trump sẽ vượt qua con số 270 phiếu đại cử tri đủ để đảm bảo chiến thắng chung cuộc. Tuy nhiên, trong số phiếu chưa đếm ở Wisconsin, có 141.000 phiếu thuộc khu vực Milwaukee. Đây là khu vực mà cả ông Trump và bà Harris đều dành nhiều thời gian vận động tranh cử. Hiện tại, bà Harris vẫn đang dẫn trước ở Milwaukee với tỷ lệ 65% so với 34% của ông Trump. Có 4 khu vực thành phố Milwaukee có số phiếu bị chậm trễ và vẫn chưa được kiểm. Lịch sử cho thấy những khu vực này thường ủng hộ đảng của bà Harris. Nếu số phiếu từ các khu vực này không đủ lớn để làm thay đổi cục diện, thì ông Trump sẽ giành chiến thắng ở Wisconsin vì ông đang dẫn trước ở các hạt còn lại với số phiếu chưa đếm. Đến 16 giờ 50 phút, những hình ảnh này được chụp tại Đại học Hogwarts, nơi bà Kamala Harris và Phó tướng Tim Walz hy vọng giành chiến thắng trước ông Trump. Tuy nhiên, khi kết quả là bất lợi, khu vực này trở nên vắng vẻ, hoang tàn khi chỉ còn những chiếc ghế chọng chơ và rác do những người ủng hộ bà Harris bỏ lại. Đến khoảng 17 giờ, theo Sky News, có 7 bang vẫn chưa công bố hoặc chưa có dự kiến kết quả. Đó là các bang Wisconsin, Nevada, Michigan, Arizona, Alaska và Maine và New Hampshire. Phần lớn ông Trump dẫn trước ở các bang này. Sau 30 phút, ông Trump được xác định giành chiến thắng ở bang chiến trường Wisconsin. CNN công bố dự đoán vào lúc 17 giờ 30 theo giờ Việt Nam. Với diễn biến mới này, CNN lần đầu xác nhận ông Trump vượt 270 phiếu đại cử tri. Trước đó, một số kênh truyền thông của Mỹ như Fox News đã nhận định ông Trump đạt đủ phiếu đại cử tri để đắc cử. Trong cuộc bầu cử năm 2020, ông Biden từng giành lại bang Wisconsin từ tay ông Trump. Tuy nhiên, cục diện bầu cử năm nay đã một lần nữa đảo chiều. Sau 20 phút, theo báo Anh Guardian, các hãng truyền thông còn lại ở Mỹ đã xác nhận ông Trump giành chiến thắng ở bang Wisconsin, qua đó đạt hơn 270 phiếu đại cử tri để đắc cử tổng thống Mỹ. Ông Trump sẽ bắt đầu nhiệm kỳ tổng thống từ cuối tháng 1 năm 2025. Đến 18 giờ 10 phút, đây được coi là kỳ bầu cử thành công nhất của ông Trump khi áp đảo bà Harris ở tất cả 7 bang chiến trường. Trong cuộc bầu cử năm nay, ông Trump đã giành lại phiếu đại cử tri ở các bang chiến trường gồm Wisconsin, Pennsylvania và Georgia. Mặc dù đã giành được 277 phiếu đại cử tri, nhưng ông Trump vẫn có thể giành thêm phiếu ở các bang Michigan, Arizona, Nevada và Alaska. Nếu thắng nốt 4 bang này, ông Trump sẽ giành được 312 phiếu đại cử tri. Cách đây 8 năm, ông Trump đắc cử tổng thống với kết quả 302 phiếu đại cử tri. Sau 10 phút, trong kỳ bầu cử năm nay, ông Trump đã giành chiến thắng ở 2 trong 3 bang được mệnh danh là bức tường xanh của đảng Dân Chủ, gồm Wisconsin và Pennsylvania. Bang thứ 3 là Michigan cũng đang ngã đỏ. Ông Trump được dự báo cũng sẽ giành chiến thắng ở bang này. Sau 20 phút, trong bối cảnh nước Mỹ chờ đợi một tuyên bố của Phó Tổng thống Kamala Harris, nguồn tin am hiểu vấn đề nói với CNN rằng chiến dịch của bà Harris cần có không gian và thời gian để xử lý mất mát to lớn. Xin hãy cho chiến dịch của Harris thời gian để xác định điểm mạnh và điểm yếu của chính họ. Một nguồn tin thân cận với chiến dịch cho biết bà Harris đã không đưa ra tuyên bố trong đêm bầu cử. Dự kiến bà Harris sẽ có bài phát biểu trong ngày 6 tháng 11. Đến 19 giờ 15 phút, các nghị sĩ đảng Cộng hòa tại Quốc hội đã chúc mừng ông Trump về chiến thắng lịch sử của ông. Với việc Tổng thống Trump trở lại Nhà Trắng, không có trở ngại nào quá lớn và không có thách thức nào quá khó khăn. Chủ tịch Hạ viện Mike Johnson viết trên mạng xã hội X. Thượng sĩ nghị Lindsey Graham kêu gọi công tố viên đặc biệt Jack Smith chấm dứt cuộc điều tra liên bang về ông Trump. Gửi Jack Smith và nhóm của ông đã đến lúc hướng tới một chương mới trong sự nghiệp công tố viên của ông khi những cáo buộc có động cơ chính trị nhắm vào Tổng thống Trump đã gặp trở ngại. Ông Graham đăng trên mạng xã hội X: hãy chấm dứt những vụ kiện này. Thượng nghị sĩ John Cornyn tuyên bố: tôi tin tưởng Tổng thống Trump sẽ bắt tay ngay vào việc khôi phục văn phòng Tổng thống trở lại đúng vị thế của nó, một văn phòng đảm bảo an toàn và thịnh vượng cho người dân Mỹ. Sau 15 phút, theo CNN, với việc ông Trump tái đắc cử, Ukraine có thể sớm phải điều chỉnh trước nguy cơ Mỹ cắt giảm đáng kể viện trợ. Điều này có thể tác động đến cuộc xung đột.
Trong suốt chiến dịch tranh cử, ông Trump và Phó tướng J.D. Vance đã bày tỏ sự nghi ngờ mạnh mẽ về cam kết liên tục của Mỹ đối với Kiev khi cuộc xung đột kéo dài hơn 2,5 năm. Hơn nữa, ông Trump đã đưa ra những bình luận cho thấy Mỹ có thể gây áp lực buộc Ukraine phải ngừng bắn và nhượng bộ Nga. Bộ Ngoại giao Nga cho biết họ không ảo tưởng về việc ông Donald Trump sẽ trở lại nắm quyền, nhưng họ sẵn sàng làm việc với ông và sẽ tìm cách đạt được các mục tiêu của mình ở Ukraine nếu ông lên nắm quyền. Trong một tuyên bố, bộ này nhấn mạnh các điều kiện của Moscow để chấm dứt xung đột ở Ukraine không thay đổi và đã được Washington biết rõ. Đến khoảng 19 giờ 46 phút, phóng viên Sky News đã liên hệ nhưng bà Harris chưa phản hồi. Phó Tổng thống Mỹ vẫn chưa chính thức thừa nhận thất bại, mặc dù có nhiều dự đoán cho rằng ông Trump đã chiến thắng dễ dàng. Ông Trump tuyên bố chiến thắng vào lúc 2 giờ 30 sáng ngày 6 tháng 11, 3 giờ trước khi ông vượt qua con số 270 phiếu đại cử tri cần thiết. Nhưng không có thông tin chính thức nào từ phía bà Harris và chiến dịch tranh cử của bà kể từ trước đó rất lâu. Đêm 5 tháng 11, các trợ lý của bà đã yêu cầu những người ủng hộ tham dự buổi tiệc hãy về nhà và nói thêm rằng bà Harris sẽ không có bài phát biểu trong đêm. Kết quả bầu cử hôm nay đánh dấu một thất bại nặng nề và toàn diện cho bà Harris và Đảng Dân Chủ. Những người cũng đã mất quyền kiểm soát Thượng viện và có thể mất cả Hạ viện. Phóng viên David Levins của Sky News cho biết bà Harris chắc chắn sẽ cảm thấy chán nản khi kết quả liên tục được công bố. Đến khoảng 20 giờ 35 phút, ở 5 bang kết quả vẫn rất xích xao. Quá trình kiểm phiếu vẫn diễn ra, đó là các bang Nevada, Arizona, Michigan, Alaska và Maine. Bà Harris dự kiến có bài phát biểu trong ngày 6 tháng 11 theo giờ địa phương. Đến 20 giờ 55 phút, theo CNN, những người thân cận với cựu Tổng thống Donald Trump cho rằng một phần thành công của ông trong cuộc bầu cử năm nay là nhờ vào chiến dịch chính trị có kỷ luật nhất từ trước đến nay. Họ cho rằng ban lãnh đạo chiến dịch do các chiến lược gia chính trị Susie Wild và Chris LaCivita dẫn dắt đã giúp tạo ra sự phối hợp chặt chẽ trong toàn đảng Cộng hòa, kể cả trong Ủy ban Quốc gia đảng Cộng hòa RNC, từ đó giúp kiểm soát khuynh hướng tự gây khó cho mình của ông Trump. Đặc biệt, Susie Wild, người được tuyển dụng từ năm 2021, đã duy trì được vị trí quyền lực và mối quan hệ cá nhân thân thiết với Trump trong suốt chiến dịch. Điều hiếm thấy so với các chiến dịch trước của ông Trump. Theo những người thân cận với ông Trump, một thành công đáng chú ý khác là khả năng của ông trong việc mở rộng số lượng cử tri. Chiến dịch tập trung vào chiến lược tìm kiếm và khuyến khích những người lần đầu bỏ phiếu cũng như các cử tri ít đi bỏ phiếu. Đây được xem là một chiến lược quan trọng đã mang lại thành công từ vòng bầu cử sơ bộ cho đến bầu cử chính thức. Đến 21 giờ 5 phút, theo NBC News, Caroline Leavitt, người phát ngôn chiến dịch tranh cử của ông Trump, cho biết tính đến sáng ngày 6 tháng 11, theo giờ địa phương, ông Trump vẫn chưa nhận được bất kỳ cuộc gọi nào từ Phó Tổng thống Mỹ Harris hay Tổng thống Mỹ Joe Biden. Đến 21 giờ 25 phút, bà Harris có bài phát biểu trong ngày 6 tháng 11. Theo NBC News dẫn lời ba phụ tá của bà Harris cho biết, Phó Tổng thống dự kiến có bài phát biểu trước những người ủng hộ bà và toàn quốc vào chiều ngày 6 tháng 11 tại Đại học Howard. Và cuối cùng là đến khoảng 21 giờ 47, theo Sky News, lúc này đảng Cộng hòa đang tiến gần hơn tới chiến thắng tại Hạ viện. Đảng này chỉ cần giành được thêm 15 ghế là có thể nắm toàn quyền kiểm soát Hạ viện. Trong khi đó, đảng Dân Chủ cần thêm 40 ghế, hiện còn 54 ghế chưa có chủ. Trong số 54 ghế đó, đảng Dân Chủ hiện đang chiếm ưu thế ở 35 ghế, trong khi đảng Cộng hòa chiếm ưu thế ở 19 ghế còn lại. Nhưng cuộc đua ở nhiều ghế rất xích sao nên kết quả cuối cùng vẫn rất khó lường. Khoảng 20 trong số 54 ghế Hạ viện chưa có chủ nằm ở bang California về lý thuyết. Đây là bang ủng hộ đảng Dân Chủ. Và những diễn biến vừa rồi thì cũng đã kết thúc tập 13 series chuyện thập cẩm của mình ngày hôm nay. Thì cảm ơn tất cả mọi người đã theo dõi tập 13 của mình ngày hôm nay. Và đừng quên nhấn like, comment, share, subscribe nhé. Còn bây giờ là Say Khoa xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.